Rồi, kính chào quý vị khán giả. Sáng nay là sáng ngày 4 tháng 5 năm 2021. Thì Colorman đang ngồi tại cái quán Colorman Kitchen. Sáng nay thì mình cũng đang chuẩn bị chạy đi về Bến Tre để khảo sát một số cái nhân vật của show diễn cuộc đời kế tiếp với lại Tiếng Rao mùa 2, show diễn cuộc đời mùa 2. Chắc quý vị các bạn cũng ngày hôm qua thì chắc quý vị các bạn cũng thấy rồi. Chắc báo chí ngày tối hôm qua rần hết. Lý do là vì ngày hôm qua thì Colorman cũng có tổ chức một cái buổi để tri ân các anh em báo chí đã ủng hộ các chương trình của Colorman từ Tiếng Rao cho tới show diễn cuộc đời, và sắp tới đây là dấu ấn huyền thoại. Và cũng trong ngày hôm qua thì Khương Dừa và Colorman cũng có xuất hiện trên sân khấu và trả lời một số câu hỏi của hơn 100 nhà báo. Thì thật ra thì sau đó mình thấy báo chí lên rất là nhanh luôn, và trong đêm ngày hôm qua thôi Colorman nhận được tin nhắn của quý khán giả chắc có khi cũng phải hơn cả 100 tin nhắn á. Không biết bên phía Khương Dừa thì sao, nhưng mà phía Colorman là mình nhận được rất là nhiều tin nhắn luôn. Nhưng mà tụ trung lại thì những cái câu nó cũng rất là, nội dung thì cũng có thể mỗi người hỏi một cách hỏi khác nhau, nhưng mà cái nội dung thì nó cũng hơi na ná nhau. Trước hết thì ở đây thì mình cũng có tổng hợp là một số cái câu hỏi mà gọi là một số câu hỏi mà đại đa số quý khán giả hỏi và quý khán giả muốn Colorman trả lời. Thì sáng nay Cương Dừa cũng có nhắn tin: anh ơi, chắc anh phải em với anh chắc phải làm một cái video để xác nhận thông tin cho quý bà con cô bác, tại vì có một số bà con cô bác mặc dù là các báo lớn đều đăng hết rồi, là từ Tuổi Trẻ, Thanh Niên, Dân Trí, Zing, rồi 24 giờ, rồi kênh 14, tất cả các tờ báo mạng mà lớn đều đăng hết rồi, thì nhưng mà một số bà con vẫn không tin. Cho nên là chắc là em với anh chắc phải làm một cái clip để xác nhận cái chuyện này. Thì thứ nhất là cái video này thì đầu tiên thì Colorman gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã yêu thương ủng hộ các chương trình của công ty Điền Quân của mình. Và cũng là để xác nhận rằng thông tin thách thức danh hài mùa 7 chắc chắn sẽ trở lại trong năm nay. Mặc dù như quý vị các bạn cũng thấy rồi, mấy ngày qua thì tình hình cái đợt dịch Covid mới bắt đầu đang có nguy cơ bùng phát trở lại. Thì với chúng tôi là những đơn vị làm nội dung, làm truyền thông giải trí thì chắc chắn nó cũng sẽ rất là khó khăn. Nhưng mà nói gì nói thì trong khó khăn vẫn phải làm chương trình chứ. Thì cái thách thức danh hài thì chắc quý vị các bạn cũng biết rồi, 6 mùa rồi, gián đoạn một mùa. Năm ngoái là phải gián đoạn là vì lý do thực sự luôn, bây giờ kiếm thí sinh không ra, và mình cũng muốn là để nghỉ một năm xả hơi, rồi sau đó thí sinh mới sẽ bắt đầu xuất hiện. Thì thật sự mà nói, với lại một lý do thứ hai mà gián đoạn năm ngoái là thực ra là Colorman với lại Khương Dừa chắc hai anh em cũng nói thôi làm cái chương trình này áp lực quá, thôi chắc nghỉ không làm nữa, 6 mùa đủ rồi. Trong tất cả các chương trình của Điền Quân thì có thể nói đây là cái chương trình thách thức danh hài, là cái chương trình mà có cái hiệu ứng mạnh mẽ nhất, nhưng mà cũng là cái chương trình áp lực nhất. Bởi vì như quý vị các bạn cũng biết, nếu mình làm mùa 1 thành công thì bước sang mùa 2 rất áp lực, mùa 2 thành công, mùa 3 lại càng áp lực hơn, mùa 3 thành công, mùa 4 lại càng áp lực hơn. Cứ như vậy áp lực nó tăng lên, tới giờ là đến mùa thứ 7 là áp lực nó tăng lên gấp 7 lần. Mỗi lần mà cũng chia sẻ với quý vị khán giả đó, mọi người cứ nói chắc là cái ông chủ của thách thức danh hài, ông này nhiều tiền lắm, thấy Trấn Thành cười dễ ẹt luôn, mà cũng ấy. Dạ không phải đâu, mỗi lần mà có một thí sinh chiến thắng được 100 triệu là tôi với Khương Dừa là mừng lắm, các anh em trong ekip mừng húm luôn. Mình còn nhớ có những hôm mà mình đi công tác
Khương vừa ở nhà với lại các anh em trong ekip nhắn tin: anh ơi có người thắng 100 triệu rồi. Trời ơi, mỗi lần có người thắng 100 triệu là mừng. Mỗi người là có, thậm chí cái đêm gala mà có 2 người thắng mỗi người 150 triệu là mình mất 300 triệu mà vui. Vui là vì sao? Là vì lý do là như vậy là chương trình có rất nhiều tài năng mới nổi, rất nhiều cái câu chuyện để mình được xem. Đem vô đây con. Cho nên với một số chương trình mà nhiều khi bà con hay ghẹo, một số bạn nói ghẹo kiểu này chắc ông sợ lắm, ông sợ mỗi lần có thí sinh trúng thưởng là ông sợ lắm. Dạ không có đâu. Tại vì với các chương trình khác thì mình không biết như thế nào, nhưng mà riêng với Thách Thức Danh Hài mà hễ có người chiến thắng là chúng tôi mừng, bởi vì là có cái để coi. Mà chương trình Thách Thức Danh Hài nó có thành công hay không thì cũng xin chia sẻ với quý vị và các bạn, cái thành công lớn nhất cái phần lớn thành công là đến từ thí sinh. Bất kỳ một chương trình giải trí nào cũng vậy, một chương trình thi thố tài năng nào cũng vậy, và kể cả cái game show cũng vậy. Đặc biệt là game show Thách Thức Danh Hài, mặc dù nó là game show, nó cũng chưa, chúng tôi không gọi nó là một chương trình tìm kiếm tài năng hài nha. Cái này là game show đàng hoàng đó. Nhưng mà bạn phải có năng khiếu hài hước thì bạn mới chiến thắng được. Cho nên là cái này mình không gọi chương trình Thách Thức Danh Hài không phải là một chương trình tìm kiếm tài năng hài đó, khẳng định với các bạn vậy. Cho nên là mình không có nói, nhưng mà thực sự mà nói thì đó, cũng chia sẻ với quý vị và các bạn như vậy. Cho nên là nhưng mà phải nói rằng các thí sinh của Thách Thức Danh Hài là quyết định một cái phần rất là quan trọng. Nếu mình nói có thể nói tới 70%, 60-70% thành công của chương trình Thách Thức Danh Hài đó là thí sinh. Chính vì vậy cho nên là đó là lý do đầu tiên mà một số bà con cô bác hỏi tại sao năm ngoái gián đoạn 1 năm. Thì đây là câu trả lời, là tại vì cũng sợ không có thí sinh hay. Mà không có thí sinh hay thì cũng nói thật với quý bà con cô bác luôn là giám khảo có tài thánh đi nữa, cỡ Trấn Thành với Trường Giang đi nữa thì cũng không thể nào kéo được cái show này được. Ví dụ như Trấn Thành với Trường Giang làm một cái show mà 2 anh em làm và người ta chủ yếu coi 2 anh em thì nó khác, đúng không? Ví dụ như các 2 anh em đó có thể Trấn Thành Trường Giang có thể làm một cái tiểu phẩm hài gì đó thì bà con sẽ coi Trấn Thành Trường Giang thì sẽ rất là thoải mái. Nhưng cái này là một cái cuộc thi, một cái game show đó. Cho nên là nếu mà thí sinh dở, bây giờ cứ tập nào cũng không, thí sinh cũng vô tới vòng 1 rớt, vô vòng 2 rớt, vô vòng 3 rớt, vô tới vòng 4 rớt mà không có. Thử tưởng tượng nếu nguyên một cái mùa của Thách Thức Danh Hài mà không có một thí sinh nào 100 triệu, vậy thì quý khán giả có xem không? Bà con có xem không? Cho nên chúng ta không thể phủ nhận được cái vai trò của ban giám khảo, kể cả MC Trấn Thành, Trường Giang và Ngô Kiến Huy, không thể phủ nhận vai trò của cả 3 bạn. Bởi vì 3 bạn này là giúp cho cái chương trình nó càng có thêm sinh khí, đặc biệt là hỗ trợ được cho thí sinh rất là nhiều. Các bạn thị phạm, Trấn Thành, Trường Giang thường hay thị phạm cho các cái thí sinh của mình, cũng chỉ cho các bạn các miếng hài vân vân. Nếu em diễn như vậy, em diễn như kia là thì chắc chắn tụi anh sẽ cười. Dạ. Thì thật sự cái này là rất là tốt, và các bạn cũng có tung hứng, rồi các bạn cũng có đôi lúc các bạn cũng tung những cái miếng hài giúp cho cái chương trình nó đỡ bị buồn tẻ. Tại vì có những tập quý vị các bạn thấy có những tập nguyên 8 thí sinh, không có ai mà nó đi quá vòng 2 hết, thì làm có cái gì để coi đây trời. Dạ. Đó thì cho nên là cái vai trò của Trấn Thành, Trường Giang và bạn kể cả Ngô Kiến Huy là cái bộ ba này là thật sự là nói đã làm nên cái thành công của Thách Thức Danh Hài 4 mùa 5 mùa rồi. Và chính vì vậy cho nên là khi mà Colorman với Khương Dừa mà quyết định bắt đầu làm lại cái mùa thứ 7 thì 2 anh em tụi tôi cũng bàn với nhau. Thật ra thì Khương Dừa mới là người làm trực tiếp, Colorman thì là người đứng đằng sau thôi. Mà thật ra mà nói cái chương trình format Thách Thức Danh Hài này là mình mua từ Ukraine trong một cái hội chợ nội dung quốc tế lớn nhất thế giới ở Pháp. Thì năm đó mình còn nhớ cách đây 6 năm, khi mình mua cái chương trình đó về, tất cả anh em trong giới đều nói ông này bị khùng. Làm sao mà một cái game show mà 60 giây mà có thể là chọc cười được các danh hài được, trời ơi là kiếm đâu ra người. Nhưng mà lúc đó tôi nói thật với quý khán giả là tôi vẫn nói không, Việt Nam mình hả, những người rất thích hài hước và rất nhiều người có duyên
Và tôi tin rằng chỉ cần kể một câu chuyện là nghe mắc cười rồi. Đó. Thế sao mình không thử? Và thật sự lúc làm cũng hồi hộp lắm. Cái mùa đầu tiên nó hồi hộp kinh khủng khiếp. Bởi vì cái chương trình đó cũng là chương trình đầu tiên, chương trình giải trí đầu tiên của công ty Điền Quân cách đây 7 năm. Quý vị các bạn cũng biết rồi. Lúc đó là trước đó thì mình công ty Điền Quân mình làm những cái chương trình nó mang tính chính luận nhiều hơn, tin tức rồi thể du lịch, ẩm thực rồi, thì cái đó là cái thế mạnh của mình. Nhưng mà bước sang cái lĩnh vực giải trí thì khởi đầu bằng chương trình Thách Thức Danh Hài thì phải nói là áp lực nó ghê gớm. Hôm nay thì cũng xin chia sẻ lại cho quý vị hiểu là Thách Thức Danh Hài từ đâu, một cái gốc gác nó từ đâu ra. Đó là như vậy, đã cách đây 7 năm thì mình mang cái chương trình đó về, và Colorman là người chọn chương trình đó, là một cái format ở một quốc gia Ukraine thì mình biết rồi, chứ không phải của Mỹ, cũng không phải của Hàn Quốc, cũng không phải của những cái đất nước mà nổi tiếng những cái format như truyền hình mà Ukraine đó. Nhưng mà mình thấy có những cái điểm sáng, và mình tin rằng là Việt Nam mình nói tài năng hài cũng nhiều, mà những cái bạn có năng khiếu hài hước cũng nhiều. Đương nhiên không phải Colorman, Khương Dừa là một ví dụ đó. Thì thực sự thì chia sẻ lại với quý vị các bạn. Cho nên là khi hai anh em ngồi bàn với nhau thì Khương Dừa cũng nói anh ơi, chắc em thấy khán giả cũng trông chờ Thách Thức Danh Hài quá. Năm nay mình không có làm giọng ải giọng ai, năm nay nghỉ giọng ải giọng ai một mùa. Tại vì quý vị các bạn cũng thấy rồi, nói tóm lại là tình hình mọi thứ nó rất là ảm đạm đó, nên là ngay cả sản xuất chương trình thì cũng phải scale down nó, phải thu hẹp cái quy mô lại. Tại vì nó quy mô lớn quá mà các nhãn hàng họ không bán được thì lấy gì họ tài trợ, mà không tài trợ lấy đâu tiền làm đó. Mà tiền không đủ làm thì một chương trình, nói thật với quý vị các bạn, như cỡ giọng ải giọng ai là hơn 1 triệu đô, Thách Thức Danh Hài cũng hơn 1 triệu đô đó. Cái này nói thật sự với quý vị các bạn đó, mấy tỷ. Thì bây giờ nếu mà các nhãn hàng họ không tài trợ thì làm sao làm đó. Nhưng mà năm nay cũng vậy luôn, xác định luôn với quý vị các bạn luôn là làm. Và cũng tiết lộ với quý vị các bạn, tới giờ này cũng chưa có nhà tài trợ nào hết. Mà có lẽ là Colorman Food hay là nước mắm Colorman sẽ hân hạnh tài trợ chương trình này. Vậy chứ phải làm thôi, vì khán giả, tất cả là nói tóm lại là khán giả, cái gì khán giả cần thì mình phải mang đến, bởi vì đó là trách nhiệm của mình. Mình là người làm nội dung, mình là người làm truyền thông, làm giải trí, thì mình phải mang đến những món ăn tinh thần cho khán giả. Cho nên mình đồng tình với Khương Dừa thôi, năm nay phải làm một chương trình, phải trở lại ít nhất một trong hai cái, Thách Thức Danh Hài hoặc giọng ai thì thôi, năm nay làm Thách Thức Danh Hài. Hai anh em tiếp tục cân nhắc là Trấn Thành hay Trấn Thành Trường Giang. Chúng ta trở lại với Trấn Thành Trường Giang với bộ ba, một cái huy hoặc đại nghĩa gì đó. Thì hai anh em cũng ngồi tính đi tính lại, nhưng mà nói thật sự luôn thì cũng có một số lý do chủ quan lẫn khách quan. Thì Trấn Thành Trường Giang thì không thể tham gia cái mùa 7 này được. Và từ đó thì hai anh em mới bàn tiếp là vậy liệu bây giờ nếu mà Trấn Thành Trường Giang không tham gia được thì mình có làm không? Bởi vì Thách Thức Danh Hài, chứ người ta đâu có nói thách thức Trấn Thành Trường Giang đâu. Mà danh hài của Việt Nam mình cũng đâu có thiếu. Thì nhưng mà hai anh em ngồi tính tới tính lui. Bởi vì cái cặp đôi Trấn Thành Trường Giang phải nói là sóng thần rồi. Bây giờ mà sóng thần cỡ nào để mà có thể cân được cái mùa 7 này. Thì mình cũng nói với Khương Dừa chắc em phải mời bằng được anh Hoài Linh. Tại vì nếu mà chỉ có Hoài Linh mới có thể cân được cái chương trình này. Thì nếu em mời được anh Hoài Linh thì làm, thì anh ủng hộ cho làm. Chứ còn nếu em mà không mời được anh Hoài Linh thì chắc chắn là anh nghĩ hơi khó đó. Thì Khương Dừa cũng cố gắng múa 7 tấc lưỡi, múa 3 tấc lưỡi lên để đi mời bằng được của anh Hoài Linh. Và cũng thật sự rất là may mắn là anh Hoài Linh cũng cân nhắc cũng khá lâu, sau đó Hoài Linh cũng quyết định là sẽ tham gia. Rồi nghe không mừng hết lớn thì bây giờ thôi, kiểu gì thì cũng Hoài Linh đã tham gia rồi thì bây giờ phải nghĩ tiếp với người kế tiếp. Mà người nào ngồi chung với Hoài Linh. Và cũng đã bây giờ mình đã thay đổi, thì cái thay đổi bây giờ nếu mà Hoài Linh mà ngồi với Trường Giang thì cũng khó nữa. Làm sao Trường Giang, hoặc là ngồi với Trấn Thành đi nữa thì cũng Trấn Thành Trường Giang, mà nếu ngồi chung Hoài Linh thì giống như một người đàn anh, người đàn em thì cũng không khó, rất khó tung hứng luôn. Cho nên phải nghĩ một cái người vai vế ngang ngang với nhau thì hai anh em mới ngồi tính tới tính lui mới chọn anh Minh Nhí đó. Tại vì thứ nhất là anh Minh Nhí là anh rất là, thấy vậy anh trẻ trung lắm.
Tại một số bạn cũng hỏi Hoài Linh vậy thì nếu chọn Hoài Linh, anh Hoài Linh là cái người lớn hơn, thì bây giờ cái xu hướng rồi các bạn trẻ thì liệu có ổn hay không? Đó, thì mình có nói không, thì bởi vậy nên có anh Minh Nhí và cân lại, và anh Minh Nhí sẽ rất là trẻ trung. Mình thấy là Minh Nhí trẻ lắm, thực sự luôn. Bây giờ ngoài đời nhìn thấy cũng trẻ nữa, mà cái phong cách của Minh Nhí trước giờ, mặc dù là giảng viên nha, là thầy của rất nhiều thế hệ luôn, kể cả thầy của Trường Giang, Trấn Thành luôn, thầy của như là thầy của Việt Hương luôn đó. Học trò của Minh Nhí nhiều lắm, và trong tất cả các cái mùa Thách Thức Danh Hài trước đây thì anh Minh Nhí cũng thường giới thiệu thí sinh đến rất đông là học trò của anh đó, cho nên là mình nghĩ sắp xếp anh Minh Nhí vô là hợp lý. Rồi cũng trao đổi lại thì anh Hoài Linh cũng Minh Nhí chắc ngồi tung hứng được, tại anh Hoài Linh thì anh hơi nghiêm cũng sợ là hơi nghiêm, còn Minh Nhí thì vui, tức là hai cái màu này mình nghĩ rằng nó cũng sẽ tạo nên một cái màu sắc khá là thú vị. Cũng khó mà nói trước lần là cái cặp đôi giám khảo này liệu có thể tạo nên một cơn sóng thần mới của Thách Thức Danh Hài mùa 7 hay không, cũng khó nói lắm ạ. Thôi làm thôi, tại vì như Coleman có chia sẻ là Thách Thức Danh Hài rất cái vai trò của ban giám khảo rất là quan trọng, nhưng cái vai trò của thí sinh, những người tham gia, những người chơi cũng quan trọng không kém. Thậm chí là nếu như mình để lên bàn cân là 6-4 đó, 60% là thí sinh. Nếu không có thí sinh hay thì Thách Thức Danh Hài thất bại. Và đương nhiên nếu như bộ đôi giám khảo mà không xuất sắc, không sức ảnh hưởng không đủ lớn thì cũng fail luôn đó. Cho nên là hai cái này nó hỗ trợ nhau, có thể nói 50-50 cũng được, mà 60-40 nó cứ 8 lạng nửa cân. Cho nên là cái này, cả hai yếu tố này nó rất là quan trọng. Thì như vậy thì Coleman xin được xác nhận là năm nay thì Hoài Linh và anh Minh Nhí sẽ ngồi vào ghế nóng của Thách Thức Danh Hài mùa thứ 7. Còn thành công nó đến mức nào, hoặc là có thể là nó sẽ không thành công như những mùa trước, thì với Coleman, với Khương Dừa, với ekip anh em sản xuất Thách Thức Danh Hài, mình vẫn cảm thấy mãn nguyện. Đó là vì mình vẫn phải tiếp tục mang Thách Thức Danh Hài trở lại với quý khán giả đó. Nhưng cũng khó nói lắm thì biết đâu là năm nay là rất may mắn có rất nhiều thí sinh thú vị. Và đương nhiên là cái bộ đôi giám khảo mới này, Hoài Linh và Minh Nhí này, thì mình tin chắc rằng là sẽ có nhiều miếng hài cho thí sinh. Ví dụ các bạn nhìn thấy bây giờ mà Trấn Thành, Trường Giang ngồi 5 mùa rồi là bây giờ thí sinh vô cũng không biết ghẹo hai ông này làm sao. Tại vì hầu hết các miếng hài đều xoay quanh là ghẹo ban giám khảo, xong ghẹo luôn cả MC. Thì bây giờ đó, một cái bộ mới thì cái bộ 3 mới, bộ 2, bộ đôi mới thì lập tức là sẽ có nhiều miếng hài, sẽ có nhiều miếng để ghẹo hơn, đúng không? Đó, về mặt logic là như vậy. Và đương nhiên là hai vị này lần đầu tiên ngồi thì thế nào cũng dễ mắc cười lắm. Và bản thân nếu mà quý vị các bạn mà không có nhiều, các bạn nói mày diễn gì mà xàm thế mồ, nhưng mà các bạn đều nhoẻn miệng cười với một thí sinh nào đó. Mình nghĩ nó đơn giản là vậy. Thiệt á, nhiều khi mà nếu mà cho mình mà ngồi giám khảo thì thiệt là chắc mình cười tối ngày chắc hết tiền luôn đó. Tại vì nói chung là nhiều khi các bạn làm xàm nhưng mà hay, mà nó cười lắm luôn á, téo lắm đó. Thì thật ra Thách Thức Danh Hài mình nghĩ nó cái format nó đơn giản như vậy thôi. Chỉ cần các bạn làm cái gì đó mà để cho hai giám khảo nhoẻn miệng cười là xong đó. Thì nó là một game show thì nó phải đơn giản như vậy. Nhưng mà đương nhiên để chọc cười người bình thường đã khó, chọc cười được mấy cái ông danh hài thì nó lại càng khó gấp nhiều lần. Rồi như vậy thì mình cái câu trả lời những cái ý kiến vừa rồi chắc là cũng như giải thích vì sao năm nay không phải là Trấn Thành và Trường Giang, thì có và liệu Hoài Linh và Minh Nhí có đủ sức ngồi ghế nóng không. Đó là những cái câu thường trực thì Coleman vừa rồi chắc cũng đã trả lời tương đối đủ ý. Rồi có sợ mất khán giả không? Dạ, cái câu này rất hay. Tại vì như quý vị các bạn cũng biết rồi là Trấn Thành với Trường Giang là cái lượt follow rất là đông đảo. Các cái fan hâm mộ của Trường Giang và Trấn Thành có thể nói là rất là hàng khủng, có thể là nhất nước luôn, nhất nhì Việt Nam luôn. Chính vì vậy cho nên là chắc chắn là cái việc mà khán giả của Trấn Thành, Trường Giang xem cái chương trình Thách Thức Danh Hài cũng rất đông.
Đó. Thì đương nhiên khi làm cái này nó cũng đó, một trong những yếu tố mà có thể nói là mạo hiểm, đó là chúng ta thời gian đầu chắc chắn là sẽ mất một số khán giả hâm mộ hai danh hài Trấn Thành và Trường Giang. Nhưng mà nói đi thì cũng phải nói lại, ngược lại khán giả Hoài Linh, fan hâm mộ Hoài Linh cực kỳ đông đảo. Nếu chúng ta để ý, Hoài Linh làm kênh YouTube gì chưa được 1 tháng đã 1 triệu, lập tức 1 triệu người follow đăng ký liền và đạt nút vàng liền, đúng không quý vị các bạn? Nói tóm lại là thì mình nghĩ là cái chuyện là mất khán giả thì có thể một vài tập đầu người ta chưa quen với cái sự xuất hiện của hai giám khảo mới, nhưng mà mình nghĩ rằng nội dung chương trình, thí sinh hay, ban giám khảo duyên dáng thì chắc chắn thì khán giả sẽ xem, bởi vì mình xem là mình xem chương trình. Đó. Coleman quan niệm như vậy. Nhưng người ta xem chương trình Thách Thức Danh Hài thì người ta xem là vì cái format chương trình này nó thú vị, và cũng thích xem những cái khán giả, những cái người chơi, những thí sinh rất là bình thường nhưng mà lại vô cùng tài năng. Bởi vì mình nghĩ rằng một trong những cái điểm sáng của chương trình Thách Thức Danh Hài đó là bạn có thể là một người rất là bình thường, và tất cả các thí sinh mà từng đoạt giải cao nhất của Thách Thức Danh Hài đều là như vậy. Họ là một cô giáo, họ là một cái chị Lê Thị Dần đó. Họ là một anh bán trà sữa, rồi họ là một cái cô bé ở nhà bán hàng online, rồi họ là hai bạn cùng với nhau lên đây đi học, rồi xong rồi mê hài đi diễn. Tất cả đều là những người rất bình thường và cuộc sống rất là khó khăn, nhưng mà họ rất lạc quan, rất là vui tươi, và họ dám bước lên sân khấu, rất can đảm và dũng cảm để bước lên cái sân khấu của Thách Thức Danh Hài vì đam mê hài hước, và cũng có những cái niềm vui khác nữa là được gặp mặt thần tượng. Đó. Nhưng mà trên hết đó, tức là mình nghĩ rằng cái điểm sáng của Thách Thức Danh Hài là đã thay đổi cuộc sống của những người thành danh từ Thách Thức Danh Hài. Thì đó mới là mình nghĩ là một cái điều rất là ý nghĩa. Cho nên thì thật ra thì cái format chương trình này nó thật sự rất là thú vị. Cho nên một số bạn hỏi năm nay có gì thay đổi hay không? Dạ thưa, thứ nhất là format của nước ngoài mình không có thể thay đổi được, phải hỏi ý kiến của họ. Cái thứ hai nữa là cái format này nó hay ở chỗ là 60 giây. Một số bạn nói phải cho 3 phút. Trời ơi, 3 phút thì nó đâu còn Thách Thức Danh Hài nữa. Bởi vì 60 giây nó mới thực sự gây cấn. Các bạn cứ tưởng tượng đồng hồ quay vậy, tắc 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 tích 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 tóc tích tóc tích tóc tích tóc tích tóc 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 bon. Cái cảm giác tê liệt lắm. 60 giây cuộc đời. Cho nên là cái format chương trình thì năm nay không có gì thay đổi, nhưng mà Coleman và Khương Dừa cũng đang suy nghĩ cách. Ví dụ như bạn thi vòng 1 bạn có 20 giây mà hai giám khảo đó cười rồi, thì bạn còn 40 giây thì mình sẽ cộng cái thời gian đó vào cho cái vòng 2. Và cứ vậy mình đang tính là cộng dồn. Bởi vì một số bạn rất là duyên luôn, quăng miếng cái là cười liền, giám khảo cười liền, thì các bạn mới xài có khoảng 30 giây thôi thì bạn còn 30 giây, bạn xài 40 giây bạn còn 20 giây của vòng đó, bạn cộng tiếp cho vòng kế tiếp. Cứ vậy. Thì có khi là nếu mà bạn nào hay tới vòng thứ 5 bạn dư được tới 2 phút, 3 phút thì biết đâu dư được 2 phút là cũng là giá trị lắm. Thì đang tính là có thể sẽ thay đổi format chút xíu để cho nó công bằng hơn với người chơi, và cũng tạo điều kiện hơn, dễ hơn cho người chơi. Tại vì như Coleman nói, mong bà con chơi bà con thắng, thực sự luôn, nhưng mà nó thắng phải đúng đó. Thành ra là format năm nay thì không có gì thay đổi hết. Đó là câu trả lời kế tiếp. Dạ, còn một vấn đề nữa là rất là lớn, đó là mới có tiết lộ bộ đôi giám khảo, còn MC là ai? MC là ai mà để cho thí sinh, người chơi có thể chọc ghẹo được? Là cũng cả một vấn đề. Một số bạn gợi ý anh Tấn Beo, một số bạn gợi ý anh Bảo Trung, vân vân. Nói chung là tụi tôi ghi nhận hết. Nhưng mà các bạn có nghĩ là Khương Dừa Khương Dừa đứng trên đó bấm nút cũng vui lắm, hoặc là có khi Coleman. Tại vì thật sự mà nói thì cái người mà host trên đó là làm sao để cho có thể là tương tác được với hai giám khảo. Và thứ hai là cái người đứng trên đó, MC, thật ra cái công việc của MC bấm nút là chính, là chị cũng chỉ giới thiệu rồi 6 giây bắt đầu bum vậy thôi. Cho nên là cái vai trò mà của MC thật ra mình nói thì thật sự mà nói thì nó không có quá vất vả như những cái chương trình khác. Nhưng mà cái vị trí của MC rất là quan trọng. Làm sao mà đứng đó để cho thí sinh chọc, rồi giám khảo cũng chọc, sẽ có nhiều miếng hài để coi.
Vậy thì ai là người ở đó? Nhưng mà thì bà con cô bác cũng góp ý dùm đó, nhưng mà cũng có rất nhiều ý kiến nói thôi Khương Dừa đi. Xong ông nội Khương Dừa ông còn xúi comment thôi anh lên đó anh đứng đi anh. Thì nói chung là cũng vui, nhưng mà cũng chưa biết được, dạ, nên vẫn đang cân nhắc sẽ tiết lộ với bà con cô bác sớm. Một cái câu hỏi nó cũng rất vui, đó là chắc mời được Hoài Linh chắc mà cách xe cao lắm phải không anh Coleman? Dạ, nói chung mà danh hài số 1 Việt Nam thì nói chung là cái giá trị họ, mình phải tôn trọng cái giá trị của họ. Còn hỏi mức bao nhiêu thì tôi xin phép không được tiết lộ. Cái này là nó tiết lộ rồi nó vô duyên lắm, mà đó là nguyên tắc luôn của người làm nghề là không được tiết lộ đó. Dạ rồi, thì một cái thông tin quan trọng trong cái clip này thì cũng mong quý bà con cô bác lưu ý là chỉ còn 3 ngày nữa thôi thì chương trình casting sẽ diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 7, ngày 8 và 9 tháng 5. Ngày 15, 16 tháng 5 thì tại Cần Thơ, khách sạn Vạn Phát Riverside, số 2 đường Nguyễn Văn Cừ, phường Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Ngày 21, 22, 23 tháng 5 là tại thành phố Hồ Chí Minh. Hai cái đợt 7, 8, 9 tháng 5, 21, 22, 23 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ casting là phim trường Pixel số 1 Nguyễn Văn Lượng, phường 17, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Nó đã có một cái form trên cái page Thách Thức Danh Hài thông báo, chắc quý vị các bạn cũng không xa lạ gì, mọi người đăng ký để ban tổ chức chúng tôi tiện việc sắp xếp đó, và mình tin chắc rằng cũng sẽ rất đông người đến. Thứ hai nữa, nếu các bạn nào mà mình chưa kịp đăng ký mà ngày hôm đó có thời gian 7, 8, 9 tháng 5, 21, 22, 23 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh thì các bạn có thể đến phim trường Pixel số 1 Nguyễn Văn Lượng, quận Gò Vấp đó, vào casting trực tiếp luôn. Nhưng mà đương nhiên những người đăng ký thì phải được ưu tiên trước. Những bạn ở miền Tây thì có thể ngày 15, 16 tháng 5 thì chúng tôi có mặt ở tại Cần Thơ. Thì Khương Dừa và Coleman cùng với lại hai danh hài nữa sẽ có anh Bảo Trung và Tấn Beo cũng có tham gia. Đương nhiên là không tham gia hết quá trình nhưng mà sẽ tham gia 1, 2, 3 đợt, mỗi đợt một ngày. Thì hy vọng rằng là sẽ gặp quý bà con cô bác, và cũng mong là quý bà con cô bác yêu thương Thách Thức Danh Hài chúng ta tiếp tục ủng hộ. Cái sự thay đổi này thực sự thì cũng không biết nói làm sao, nhưng mà 6 mùa rồi, cái sự đổi mới đương nhiên nó sẽ có nhiều cái rủi ro hơn, nó mạo hiểm hơn, nhưng mà Coleman và Khương Dừa rất là hy vọng rằng nó sẽ tạo một cái màu sắc mới, tươi mới, và biết đâu đó thì chúng ta, cuộc sống mà nó thay đổi từng ngày, từng phút, từng giây, không có điều gì chúng ta có thể biết trước được, và cũng không có cái sự lựa chọn nào là luôn luôn sẽ được khẳng định là đúng đắn, đúng không quý vị các bạn? Cho nên là mình nghĩ thôi thì cứ việc gì đến nó cứ phải đến, và sự thay đổi luôn luôn là cần thiết. Và biết đâu là hy vọng mình, anh Hoài Linh với anh Minh Nhí làm thêm 6 mùa nữa, hoặc là 4 mùa nữa chẳng chục, rồi sau chúng ta lại quay trở lại với Trấn Thành và Trường Giang, hoặc là lúc đó lại có một cái ngôi sao nào mới nổi thì sao, mới ví dụ vậy. Thì cũng không biết nói trước điều gì, nhưng mà Thách Thức Danh Hài được khán giả yêu thương, cho nên là nghĩa vụ của Điền Quân, nghĩa vụ của Coleman và Khương Dừa là chúng ta phải mang trở lại. Và cho dù là nếu nó không thành công thì cái giá mà phải trả cho nó rất là đắt, cái thiệt hại về mặt vật chất nó rất là lớn, rồi còn thanh danh, còn nhiều thứ lắm. Nhưng mà thôi thì cứ quyền biến thôi, đúng không? Vui mà, cuộc sống. Rồi tình hình dịch bệnh như này cũng chẳng biết như thế nào, thôi cứ làm. Và nếu mà quay Thách Thức Danh Hài đợt này có khi là không có khán giả đó, và chỉ có thí sinh thôi, để mà đảm bảo cái công tác phòng chống dịch bệnh. Nói chung là lo nhiều thứ lắm bà con cô bác. Dạ, nên thì video này đầu tiên là gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả, và cũng xin thông báo lại cái lịch casting như vậy: 7, 8, 9 tháng 5, 21, 22, 23 tháng 5 tại phim trường Pixel số 1 Nguyễn Văn Lượng, phường 17, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Cần Thơ ngày 15, 16 tháng 5 tại khách sạn Vạn Phát Riverside số 2 Nguyễn Văn Cừ, phường Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Chương trình dự kiến sẽ phát sóng vào ngày 25 tháng 8. Đó. Tiếp nối chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại. Và cũng tuần này, cũng trong tháng 5 này sẽ có một cái chương trình rất mới và hoàn toàn mới mà do Coleman sáng tạo.
Và mình tin chắc rằng tất cả quý khán giả yêu âm nhạc sẽ được gặp gỡ lại các thần tượng một thời vang bóng. Chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại được phát sóng vào ngày 12 tháng 5, tối thứ Tư hàng tuần vào lúc 20 giờ 35 phút. Và sau Dấu Ấn Huyền Thoại 14 số thì chúng ta sẽ đến với Thách Thức Danh Hài. Carlo xin chào tạm biệt quý khán giả và chúc quý khán giả có bắt đầu một cái tháng 5 hết sức tươi đẹp, và cũng mong rằng dịch bệnh sớm qua đi để cho cuộc sống của tất cả chúng ta ổn định trở lại. Lo quá, thật sự nói ngồi cười vậy chứ trong bụng đánh lô tô. Quý vị các bạn biết là 900 nhân sự rồi, không biết làm sao, cơm áo gạo tiền mệt mỏi lắm bà con cô bác ơi. Dạ, cảm ơn quý khán giả yêu thương ủng hộ, và cũng cảm ơn luôn tất cả những quý khán giả góp ý rất gay gắt, thậm chí đòi tẩy chay cả chương trình nữa. Dạ, cũng cảm ơn các bạn. Dạ, không sao đâu, các bạn nếu các bạn không thích các bạn cứ xem, tại vì bây giờ có quá nhiều nội dung mà, thì các bạn cứ xem thôi. Còn một lúc nào đó khi mà các bạn thấy chương trình hay, các bạn quay trở lại coi với chúng tôi thôi, tôi không có gì buồn hết nha. Cho nên là cũng không giận các bạn. Một số bạn hơi cực đoan quá khích đòi gọi tẩy chay, thật sự trời ơi cũng không biết nói làm sao. Nhưng mà tôi tin chắc rằng rất đông đảo khán giả Việt Nam trong nước lẫn ngoài nước đều rất yêu thương những gì anh em chúng tôi đang làm, Colorman, Khương Dừa và các anh em của ekip Điền Quân. Vì tất cả cũng chỉ mong mang đến những món ăn tinh thần cho quý khán giả, đặc biệt là trong cái bối cảnh mà nó đầy rẫy biến cố như thế này. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.